Xin chào tất cả các bạn. Tiếp nối bài số 7 chúng ta đến bài số 8 là chúng ta sẽ tiến hành đưa các cái vật liệu vào bên trong mô hình SketchUp để hoàn thiện mô hình. Vật liệu ở trong SketchUp thì nó có hai loại vật liệu chính, đó là vật liệu màu sắc đơn và những cái vật liệu mà nó có hoa văn. Ví dụ như các bạn làm các cái vân gỗ như cái cửa này thì là vật liệu có hoa văn, hay là các bạn nhìn những cái hoa văn ở trên cái thảm trải sàn hay là gỗ ở trên tủ hay là vải nỉ như thế này thì nó cũng đều là cái nhóm vật liệu hoa văn. Hoặc là những cái vật liệu mà chúng ta đưa lên trên cái mặt sàn như thế này, và sàn nhà, hay là các bạn ốp tường mà có loại gạch ốp hay là gỗ ốp, thì đó là những vật liệu có hoa văn. Thì đấy là hai cái nhóm vật liệu chính ở trong SketchUp. Ngoài ra có một nhóm vật liệu nữa, đó là những vật liệu mà nó có khả năng xuyên thấu để chúng ta có thể nhìn xuyên qua được nhiều hay ít, thì cái nhóm vật liệu về gương và kính. Thì thiệt ra gương và kính ấy thì nó cũng thuộc về cái nhóm về bản chất, cũng thuộc về cái nhóm vật liệu nó có hoa văn, chẳng qua là các bạn chỉnh cái độ xuyên thấu của bề mặt nó ít hay nó nhiều thôi. Còn về mặt bản chất thì các bạn muốn có kính màu trơn hay các bạn có kính có hoa văn, kính dán đề can gì trên này kia ở trong SketchUp thì nó cũng đều về cái nhóm đó cả. Thì đó là các cái sơ lược về vật liệu. Trước khi đi vào cái công cụ mà sử dụng vật liệu thì mình nhắc một cái nguyên tắc hết sức là quan trọng đối với những bạn mới học SketchUp, đó là các bạn đang quản lý mô hình dựa trên các component và các group. Có nghĩa là chúng ta đang kích vào một cái, chúng ta chọn thì chọn nguyên một khối như này, nhưng mà chúng ta sẽ không có đưa vật liệu vào trong cái cấp component và group nha. Các bạn muốn đưa vật liệu vào, ví dụ như bây giờ các bạn muốn sơn bức tường này màu xanh thì các bạn sẽ phải kích đôi vào, hay còn gọi là chúng ta phải vào edit cái mô hình này đó, kích đôi vào. Sau đó các bạn nếu như còn một cấp nào nữa thì các bạn sẽ phải tiếp tục kích đôi vào cho đến khi nào mà các bạn tiếp cận được, các bạn chọn được cái bề mặt của vật thể thì bắt đầu chúng ta mới đi, chúng ta chọn vật liệu chúng ta đưa vào. Chúng ta không có, còn khi mà chúng ta còn chưa chọn được các cái bề mặt riêng lẻ như thế này thì nó chưa đưa vật liệu vào nha. Và cái công cụ dùng để đưa vật liệu vào trong các cái hình khối nó là cái Paint Bucket này, viết tắt của nó là chữ B. Các bạn bấm vào Paint Bucket thì nó sẽ hiện ra mở ra cái bảng quản lý material chung của SketchUp ở đây. Thì trong cái bảng này nó có hai cái thẻ, một thẻ thứ nhất là Select là cái thẻ mà chúng ta sẽ sử dụng nhiều nhất, và cái thẻ thứ hai là cái thẻ Edit để các bạn có thể là điều chỉnh các cái vật liệu theo ý muốn của các bạn. Thì chúng ta sử dụng cái thẻ Select nhiều hơn, chúng ta sẽ chọn cái Select cái vật liệu này nhiều hơn. Trong cái thẻ Select này, nếu như các bạn muốn nhìn nó nhiều hơn thì các bạn có thể là kéo giãn cái bảng ra một chút xíu để các bạn có thể là nhìn thấy được rõ ràng nhiều cái ô vật liệu ở trong này hơn. Chúng ta có rất là nhiều ô vật liệu ở chỗ này, và các ô vật liệu này đang được tổ chức thành các cái nhóm. Thì đây là những cái vật liệu mặc định của Revit. Các bạn cài SketchUp, các bạn cài SketchUp xong ấy, thì các bạn có luôn cả các cái vật liệu này có sẵn rồi, chia thành các cái nhóm như là nhóm bê tông này, rồi nhóm gạch này, rồi nhóm thảm, rồi nhóm màu sắc. Các bạn có màu sắc đơn thì các bạn sẽ chọn ở trong cái nhóm là color và color name ở đây, rồi nhóm gương và kính ở đây, glass and mirror. Rồi chúng ta sẽ có luôn cả các cái nhóm vật liệu liên quan đến landscape như là thảm cỏ, rồi gạch lát nền vân vân. Đó là những cái mà có sẵn, ví dụ như các bạn có thể là xem thử trong từng nhóm như thế này. Bây giờ các bạn muốn chọn sơn tường trơn, màu trơn, các bạn muốn sơn màu xanh thì các bạn có thể lựa trong cái color này, các bạn lựa thấy cái vật liệu có cái màu sắc của bạn mong muốn, ví dụ như cái này, và các bạn có thể là bắt đầu các bạn sẽ bấm vào đây để các bạn có thể sơn. Bạn bấm vào đây thì mặt nào các bạn muốn sơn xanh thì các bạn bấm vào đấy các bạn sơn. Mặt nào mà muốn sơn vàng thì các bạn có thể sơn vào trong những cái bề mặt như thế này. Và cái chỗ này chúng ta vẽ tường riêng, chúng ta vẽ cột riêng, cho nên là chúng ta đang ở trong cái component là tường, thì các bạn muốn thay đổi vật liệu cột thì các bạn sẽ phải kích đôi vào trong cái cột này. Và cái chỗ này các bạn muốn nó màu gì thì các bạn sẽ sơn nó màu như thế. Thì đó là cái câu chuyện của cái vật liệu. Và tất nhiên là các bạn có thể thấy là các cái cột này chúng ta đã component rồi, cho nên là một cái cột thay đổi thì về màu thì các cột khác cũng thay đổi. Nếu như các bạn muốn độc lập về màu thì nhớ lại bài cũ là chúng ta sẽ kích chuột phải, chúng ta sẽ make unique, tức là một cái cột là riêng lẻ. Thì như vậy thì khi mà các bạn đưa cái vật liệu vào, ví dụ các bạn đưa vật liệu vào trong cái bề mặt này thì những cái cột khác nó cũng không thay đổi theo. Thì đó là cái câu chuyện nhắc lại bài cũ nhé. Và trên một cái bề mặt như thế này các bạn muốn có nhiều cái mảng màu khác nhau thì các bạn nhớ là các bạn sẽ phải chia cái bề mặt này ra. Ví dụ như cái bề mặt này các bạn sẽ dùng cái hình như này, các bạn chia ra thì các bạn sẽ có hai bề mặt, và lúc này thì mỗi bề mặt các bạn có thể nhận được một cái màu sắc khác nhau tùy thuộc vào các bạn thiết kế. Ví dụ như mình sơn màu xanh trên cái màu vàng như thế này, thì đây là cái công cụ mà Paint Bucket để chúng ta có thể là sử dụng, chúng ta đưa màu vào trong mô hình. Ở trong cái công cụ này á, thì bây giờ các bạn đã làm những cái màu như này, hiện thời có 3 màu như này rồi, và các bạn muốn là lấy cái màu xanh này các bạn lại tiếp tục cho cái mảng bên này, cái màu xanh này, nhưng mà bây giờ các bạn không nhớ được là cái màu xanh đó chúng ta đã lấy ở đâu trong cái đống màu như này. Thì có một cái công cụ nữa, đó là ở trên này nó có một cái sample pen, là cái bút nhỏ nhỏ ở chỗ này. Các bạn chỉ cần bấm vào đây, các bạn đưa vào bề mặt các bạn muốn lấy vật liệu. Ví dụ như mình muốn lấy vật liệu của bề mặt này thì mình bấm vào đây, thì các bạn có thể thấy là cái ô này nó đổi sang cái vật liệu của cái tường này. Lúc này mình lại tiếp tục mình đi vào cái mảng tường này, mình paint ở đây như thế.
Tương tự như vậy nhé, bây giờ các bạn muốn lấy cái màu nâu của cái cửa gỗ này thì các bạn có thể là bấm cái hút vào đây, và các bạn sẽ thấy là cái ô này nó chuyển sang màu nâu, và các bạn có thể là đổi cái một vật thể bất kỳ sang màu nâu. Và cũng tương tự như vậy, cái bút này nó cũng thể lấy được cái vật liệu của cái thảm này. Ví dụ các bạn thấy cái vật liệu của cái thảm này nó màu như này không, các bạn có thể thử không, các bạn có thể thử, các bạn đưa qua cái bên này, các bạn có thể thấy là vật liệu thảm nó nhảy lên đây nó nằm. Đó là cái câu chuyện của cái bút hút vật liệu, nó có thể lấy được cái mẫu vật liệu của những vật thể đang có. Bây giờ các bạn muốn lấy cái vật liệu của cái ghế nỉ như thế này, và các bạn sẽ đưa vào trong cái bề mặt. Đây là cái vật liệu ghế nỉ chúng ta đã đưa lên trên này. Thì đó là cái công cụ mà lấy mẫu vật liệu, và đây là các cái bộ vật liệu mặc định của SketchUp. Các bạn có thể thấy là ở chỗ này nó có một cái ngôi nhà trong này là in model. In model khi các bạn bấm vào đây á, thì trong này nó sẽ quản lý hết tất cả những cái vật liệu mà đã được sử dụng ở trong mô hình của bạn. Đây, trong mô hình của bạn hiện nay đang có những vật liệu nào thì nó nằm sẵn ở đây, tức là những cái gọi là in model, tức là đang có ở trong mô hình của bạn. Trong mô hình của bạn có những cái mảng nào thì nó có xuất hiện ở đó. Đó là nhóm vật liệu trơn nhé. Bây giờ đến nhóm vật liệu của hoa văn thì cái cách dùng tương tự, nhưng mà nó có thêm một cái thao tác chỉnh sửa nhỏ nhỏ nữa, mình sẽ minh họa rõ ràng cho các bạn ở cái bước kế tiếp. Ví dụ như bây giờ mình muốn là làm cái gạch lát nền cho cái nền này, thì mình sẽ đi qua bên cái nhóm vật liệu, chẳng hạn như nhóm vật liệu stone, hay là nhóm vật liệu về tile, là những cái gạch lặp đi lặp lại như này đó. Và sau đó mình chọn lấy một cái mẫu gạch ở trong cái bảng vật liệu có sẵn này. Ví dụ như mình muốn làm cái gạch square, gạch vuông này cho cái phần hiên này, thì mình chọn cái vật liệu này đúng không, và sau đó mình dùng cái công cụ này, mình chọn đến khi nào mình chọn được riêng bề mặt này, và mình dùng công cụ đưa vật liệu vào, mình sẽ kích vào đây. Thì đây là cái vật liệu mình đưa vào. Nhưng mình muốn là bây giờ cái viên gạch này, mỗi viên gạch này mình muốn chính xác là nó rộng 400 x 400. Ví dụ như viên gạch này các bạn muốn kích thước chính xác thì chúng ta sẽ làm như sau. Sau khi các bạn đã đưa vật liệu cơ bản vào đó rồi, thì ở đây mình an toàn nhất là mình thoát ra ngoài. Sau đó thì mình sẽ dùng cái thước T nhé. Mình cái thước T xong rồi mình sẽ kéo một cái đường T từ đây qua 400. Là mình sẽ có được cái đường 400 nó nằm ở đây. Ví dụ để đạt được viên gạch 400 nằm ở đây. Mình kéo cái đường này qua 400 nữa. Thực ra thì các bạn chỉ cần kéo một đường thôi, nhưng mà thôi để cho minh họa cho bạn dễ thì kéo cả hai đường thử với hai cạnh. Sau khi mình đã kéo xong rồi thì các bạn lại dùng công cụ chọn, các bạn chọn cái bề mặt này, các bạn kích đôi vào nó nha, kích đôi vào nó xong đến khi nào các bạn chọn được cái bề mặt này. Đây. Thì khi chúng ta kích đôi vào, ta chọn cái bề mặt này xong thì lúc này các bạn mới kích chuột phải vào trong cái bề mặt và đang có cái vật liệu này, và các bạn sẽ chọn cái Auto Tester, và lúc này các bạn mới tác động được vào cái position để các bạn có thể điều chỉnh được cái vị trí cũng như là độ lớn của cái map gạch. Thì trong cái công cụ này thì nó có 4 cái điểm nút cho các bạn có thể để các bạn điều chỉnh. Thì trong 4 cái điểm nút này chúng ta hay dùng nhất là cái điểm nút màu đỏ và điểm nút màu xanh lá cây. Điểm đỏ là để các bạn chỉnh là cái tọa độ làm gốc của cái map gạch nó nằm ở đâu, và xanh lá cây để giúp cho các bạn chỉnh cho cái map này to ra hay là nhỏ lại theo ý của các bạn. Ở đây thì chúng ta sẽ có là hai cái đường này nó làm biến dạng cái map, chúng ta không có dùng mấy. Bây giờ chúng ta muốn cái viên gạch chúng ta sẽ chúng ta canh từ đây cho nó dễ, thì các bạn có thể là canh vào trong cái vị trí này. Ví dụ như mình canh vào đây nha, cho cái đường đỏ nó vào nằm gần vị trí như thế. Đây, mình chỉ cần bấm chuột trái vào giữa cái map này, mình di chuyển sao cho cái map này cái điểm đỏ nó gần về đúng thôi. Sau đó thì mình sẽ kéo, các bạn có thể thấy là cái đường xanh này nó đang ôm từ đỏ đến xanh này, nó ôm hai viên gạch. Như vậy thì khoảng này là 800. Các bạn sẽ kéo làm sao cho cái đường ron gạch này nó trùng với lại cái đường TMM mà ban nãy mình vẽ đây. Ví dụ đây là cái đường T này, 400 nó tới đây nha, từ đây tới đây là 400 nha. Thì lúc này mình sẽ bấm giữ nguyên cái này và mình kéo ra. Như vậy thì cái đường này, và kéo ra đừng có để nó lệch như thế này, nó sẽ nghiêng cái gạch của bạn đi. Các bạn kéo làm sao cho nó thẳng nhất có thể nha. Chúng ta có thể là vừa tạm thời chúng ta thả tay ra để chúng ta di chuyển cái khung nhìn lên làm sao cho cái đường gạch này nó nằm đây này. Nó nằm ở đâu đó ngang đây, và các bạn có thể dừng. Sau khi các bạn dừng rồi, các bạn kích chuột phải, các bạn chọn đinh xong rồi thì chúng ta sẽ có được một cái map gạch cái kiểu như thế này. Đây là cái gạch mà chúng ta đã chỉnh sao cho cái viên này nó đúng 400 x 400. Các bạn thấy cái viên này nằm y ở đây là xong. Đây là cái câu chuyện mà các bạn có một cái map gạch. Thì sau khi các bạn đã chỉnh được một cái mặt chuẩn rồi thì bây giờ các bạn dùng lại cái bút này, các bạn hit cái lấy cái mẫu vật liệu đây. Thì lúc này các bạn mà đem cái vật liệu này cũng là cái map này, nhưng mà tỷ lệ đã khác rồi, tỷ lệ theo cái này rồi. Các bạn có đưa xuống đây, các bạn bấm vào đây thì nó cũng đúng kích thước, đúng tỷ lệ nha. Hoặc là các bạn có đưa lên đây thì nó đúng là gạch là 400 rồi nhé, không cần phải chỉnh nữa. Thì đó là cái bút hút này. Như vậy thì bút hút này ngoài cái việc là lấy được mẫu vật liệu, nó còn lấy được cả cái định dạng của vật liệu là to nhỏ như thế nào nữa nha các bạn. Đó là cái câu chuyện vật liệu mà nó có hoa văn. Như vậy thì đây là những cái vật liệu mà nó có cái tạm gọi là cái kích thước để chúng ta chỉnh. Còn những cái vật liệu mà nó không có kích thước thì các bạn bắt buộc phải chỉnh dựa theo cái kinh nghiệm và cái cảm nhận của các bạn. Ví dụ như cái vật liệu bê tông này, cái vật liệu bê tông như thế này đó, chúng ta có thể là
ví dụ chúng ta muốn đưa cái bề mặt này sang là bê tông thì các bạn có thể thấy là ví dụ như cái map bê tông như thế này nó không có cái định lượng, không có cái đường ron chúng ta chia, thì lúc này chúng ta phải chia theo cái cảm nhận và cái kinh nghiệm của bạn thôi. Thì cái cảm nhận với kinh nghiệm của bạn vì thao tác thì nó cũng giống như là cái map kia, các bạn chỉ cần position và các bạn chỉ cần quan tâm đến việc là cái này nó giãn ra nhiều hay là giãn ra ít thì tùy thuộc vào cái so sánh và cái mắt nhìn của bạn quyết định. Nhưng mà chỗ này á, các bạn muốn có cái nhận xét nó hợp lý và nó đúng á, thì lại như cái bài trước là cái bài nói về vật dụng, các bạn buộc phải lên trên cái các bạn phải buộc lại lên trên cái mạng internet và các bạn có thể search thử xem là bề mặt bê tông thì nó sẽ có cái độ lớn của các cái pattern hay là cái hoa văn các bạn dự định sử dụng nó như thế nào, kích thước là khoảng bao nhiêu, hoặc là đối với vật liệu gỗ thì cái gỗ của các bạn đang sử dụng đó cái hoa văn của nó kiểu như thế nào, thì các bạn sẽ tìm cách tìm những cái hình nó có sự đối chứng ở trên internet như này để các bạn có thể xem xét lại. Đặc biệt những cái hình mà nó có được chụp sản phẩm đi kèm với lại tỷ lệ của người hay một cái vật dụng nào đó các bạn đã thông thuộc ở trên này thì các bạn ngắm nghía và các bạn cảm nhận cái vân của nó để các bạn chỉnh cho nó phù hợp. Đó là cái câu chuyện mà xử lý. Ở đây mình phải nói rõ cái câu chuyện là tìm ra cái tỷ lệ đúng và cái cách chúng ta tìm để làm sao, vì mình thấy là có rất là nhiều bạn là sử dụng lâu rồi, làm rất là nhiều đồ án rồi, nhưng mà khi các bạn đưa vật liệu gỗ vào, đơn giản thôi, một cái vật liệu gỗ vào, cái vân của nó chỉ có nhiêu đây thôi mà các bạn lại đưa ra cả tỷ lệ là 4m, 5m thì nó cũng hơi phi lý và cái mô hình của bạn nó không có đạt độ thực tế, cho nên các bạn phải cực kỳ chú ý cái tỷ lệ của cái độ lớn của vật liệu trong cái mô hình của bạn để các bạn chỉnh cho nó phù hợp. Này đó là, và cái nào không biết thì các bạn sẵn sàng search các công cụ search ở trên mạng nha, để các bạn có những cái tư liệu để các bạn đọc để các bạn chỉnh cho nó hợp lý, tránh tình trạng chúng ta chỉnh cái vật liệu nó ảo quá. Ví dụ như bây giờ cái gạch này nó là cái pattern gỗ, chỉnh lên như thế này là nó hơi bị phi lý rồi đó. Tại vì sở dĩ mình nói phi lý là vì sao? Tại vì các bạn thấy là cái ron ở đây, cái ron gạch ở trong thực tế thực ra thì để có cái ron gạch nó đẹp thì thông thường nó chỉ đâu đó loanh quanh đâu đó khoảng tầm 1 đến 2 mm. Còn bây giờ đối với cái map này mà khi mình scale ra, mình kéo thử kích thước mình đo này, cái ron này lên tới 7 mm. 7 mm thì nó hơi to so với lại cái vật liệu là một cái mặt gạch hay là cái mặt gỗ như thế này. 7mm hoặc là 10mm nó chỉ có khi mà các bạn sử dụng những cái gạch lát sân vườn như là các cái gạch gốm màu đỏ hay là những gạch con sâu này kia thì nó mới có cái độ ron nó to như thế. Còn nếu như mà ron cho bên trong nhà hoặc là ngay cả phần hiên này thì nó chỉ đâu đó khoảng tầm 1-2mm thôi. Đó là cái câu chuyện về hiểu biết về vật liệu. Rồi quay ngược trở lại đây, còn một cái thao tác cuối cùng là trong trường hợp mà các bạn có cái những cái vật liệu mà các bạn mong muốn, ví dụ như thế này, các bạn có những cái vật liệu các bạn lấy từ trên internet về và các bạn mong muốn sử dụng nó thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì đầu tiên ở trên cái mô hình của bạn, các bạn sẽ vẽ ra một cái rectangle, một cái bề mặt đơn giản như này thôi, không có group, không có component gì hết. Sau đó các bạn vào menu file và các bạn sẽ chọn là import. Thì khi mà các bạn chọn import rồi thì các bạn sẽ chọn đường dẫn đến cái thư mục mà các bạn muốn lấy cái map đó, và các bạn sẽ chọn sang cái đuôi hình là JPEG, hoặc là các bạn có thể là chọn on cũng được. Ở đây mình sẽ chọn là JPEG nha, và những cái đuôi này đó. Và sau đó thì ở trong cái chế độ mà import hình như thế này thì nó có 3 cái tùy chọn. Thứ nhất là import vào để làm cái hình không thôi, thứ hai import vào để làm tester, và cái thứ ba là import vào để vẽ phối cảnh theo điểm tụ. Ở đây mình sẽ chọn cái thứ hai là import vào để làm tester. Ví dụ như là mình mong muốn là mình lấy cái vật liệu mái ngói đỏ này vào thì mình sẽ chọn cái này, mình import nhé. Đó, và sau đó sau khi mình import xong thì mình sẽ trải nó ra ở trên cái này là xong. Thì sau khi mình đã trải ra lên đây rồi, thậm chí mình chỉnh luôn cái độ lớn của nó. Ví dụ như một viên ngói như thế này mình mong muốn là cái viên ngói này, bề này mình mong muốn nó là 300 thì mình kéo cái thước T300. Sau đó thì mình sẽ kích chuột phải vào đây, chọn tester position xong thì mình sẽ kéo cái map này sao cho cái mình nhìn cái đường canh ở trên này sao cho một cái viên ngói của cái hàng này nó vừa mới chạm đây, cái chỗ này nó vừa mới chạm cái đường này. Mình kích chuột phải chọn đinh nhé, mình có viên ngói cỡ như này. Sau khi có như này xong, về cái mô hình của mình sẽ bấm cái nút tag này và mình bật cái tầng mái lên. Ở trên tầng mái này thì mình sẽ vào trong cái cấp điều chỉnh này và mình sẽ chọn là Paint Bucket này, mình dùng cái bút này mình hút cái này và mình sẽ đưa cái viên ngói lên trên, rồi mình đưa trên cái bề mặt này. Thì đối với lại một cái bề mặt như thế này thì các bạn cũng phải lưu ý thêm một chút, đó là ví dụ như cái hướng của viên ngói nó đúng hay chưa. Nếu như nó chưa đúng thì ví dụ như đối với cái mặt này nó chưa đúng thì các bạn lại tiếp tục chọn cái mặt này tester position.
Sau đó thì các bạn sẽ dùng cái nút màu xanh này để các bạn sẽ quay lại cái mái ngói của bạn cho nó phù hợp. Ví dụ như này, mình sẽ quay lại cho nó phù hợp với lại cái hướng của cái mặt ngói của mặt mái của mình. Ví dụ như đây, cái cạnh này nó phải song song với cái cạnh ngang của mái nhá. Và các cái cạnh dọc thì lúc này chúng ta có cái mặt mái ở bên hông này để chúng ta đối xứng này sao cho các cái đường này nó phù hợp, là bấm đinh. Sau khi có cái mặt này chuẩn rồi thì các bạn lại lấy cái định dạng của mặt này để các bạn sẽ đưa cho cái bề mặt đối diện của nó như thế này, chẳng hạn như thế. Và tương tự như vậy các bạn làm cho hết cái mái thì các bạn sẽ có được cái mái nó đúng chuẩn. Đó là cái câu chuyện của các kỹ thuật liên quan đưa vật liệu vào trong mô hình SketchUp. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.